Đây là bắp đúng không chú? Bắp cái này Cái này bắp, cái này như bắp hoa. bắp hoa. Hoa là nó có vân vân. Dạ. Nó mắc lắm, mắc nhất ở trong điện thoại là Ồ. Cần tuyển nhân viên. Bạn tính ăn bún bò Huế đúng không bạn? Ở đây đang tuyển nhân viên nè. Tới mình làm đi rồi mình sẽ được ăn bún bò Huế hàng ngày. Sao đó được? Hai giờ cả nhà, cha bố gia mẹ rất vui được chào đón cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với VnFood Travel. Sáng ngày hôm nay chúng ta sẽ trở lại một món ăn quen thuộc, đó là món bún bò Huế. Đây là một địa chỉ mà hôm cách đây khoảng 1 tuần Phú đi quay khuya, Phú về thì đói có ghé vô đây, cũng được bạn bè giới thiệu và ghé vô đây ăn thì Phú thấy là cái hương vị ở đây khá là dễ ăn và nó có một cái mùi cũng có một cái vị đặc trưng, cho nên cũng muốn chia sẻ đến cả nhà. Thì đây là quán có tên là bún bò Huế Thanh Mai, ở địa chỉ là hẻm mà lấy số 101 đường Nguyễn Văn Nghi, quận Gò Vấp nha cả nhà, kế cây xăng luôn. Bán từ sáng cho tới khuya luôn, 7 giờ sáng bán tới 12 giờ khuya luôn. Rồi bây giờ cả nhà đừng quên like share cũng như là ấn nút subscribe. Giờ phát sóng của kênh là 17 giờ hàng ngày và đừng quên xem clip để ủng hộ mình. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Bây giờ chúng ta vào trong. Thấy chú đang xắt thịt kìa. Đây mình xem chú xắt thịt bò đó nha, là chú Hào, giới thiệu với cả nhà. Xe ở đây là có 2 cô chú bán. Buổi sáng là chú bán đến 3 giờ hả chú? Cái chiều là cô bán đến tối. Cả nhà để ý đi, cái thịt ở đây là nó sẽ hồng hồng vậy đó. Nãy giờ để ý thấy chú cắt nhiều yến, điều miếng nào luộc chín con đỡ nó làm vô nó nóng nó dai nhất rồi. Dạ. Phải cho nó tái rồi tái nó sôi vô nó bắt đầu nó ngon. Nó mềm. Dạ. Rồi nó trơn lắm. Sáng là chú bán rồi. Sáng chú bán tới 3 giờ chiều. Lấy ngày chai chú có bán không chú? Dạ. Đây bán đắt lắm. Mà bán không mình bán. Đây là có ít người ăn chay với những người ăn mặn. Dạ. Đó. Đây là bắp đúng không chú? Bắp cái này cái này như bắp hoa. Bắp hoa. Hoa là nó có vân vân. Dạ. Nó mắc lắm, mắc nhất ở trong điện thoại là ở đây là mình sẽ có là nạm, bắp hoa, tái, gân, chả. Đó. Đây là nạm nè. Cái này là nạm đó. Có một bộ thịt bò nó
có cái bắp chút xíu à, Dạ. không có nhiều, bắp hoa là hiếm lắm. Đó, ở trên là gân. Đó, cái bắp có cái chỉ có cái bắp có cái gân vân nữa rồi. Lúc đó mà hồi nãy cả nhà không thấy chú cắt những cái miếng đó, thì nó giống như mấy cái vân bò Úc bò Mỹ vậy đó. Đó mắc lắm. Dạ. Mua 1 ký đó, dù 1 ký này nó bán mình 250, ký đó phải 400. Dạ. Là có chả cây với lại chả Tròn. chả tròn. Cây. Cái đó mình bán lẻ chả cây là bao nhiêu chú? Chả nhỏ là 8.000 cây. 8.000. Chả lớn là 45.000. Chả lớn là 45.000. Rồi cứ mỗi tô đều bình thường là sẽ có 2 cái miếng chả tròn. Đó, Dạ. Giò là có 1 miếng thôi. Dạ. Tô bò chả là 2 miếng. Giá một tô ở đây là 38.000 cả nhà. Thì 38.000 sẽ là bình thường là chỉ có nạm và chả thôi. Đây, chú này là chú cắt sẵn nguyên bịch vậy đó để bán cho kịp. Đây. Ở đây là rau giá là ngâm nước nè. Cái rau muống, cái rau chuối cũng là được để giữ ẩm ướt ở trên đây để cho nó giữ độ tươi á cả nhà. Đây là tái nè cả nhà, chú để đông lạnh một bịch trong đây nè. Đấy, phải giữ lạnh đó. Dạ. Đó. Đây là những cái thịt mà chú cái này là vớt từ hồi sáng hả chú? À, từ tối luôn. Đó. Rồi, hình như là ở đây có rất nhiều mức giá. Bây giờ sẽ nhờ chú làm cái tô đặc biệt luôn, nhất là 53.000. 58.000. À 58.000 ấy. Có đầy đủ luôn. Đây. Rồi. Hỏi không? Hỏi không? Nóng tô. Cô chú là người Sài Gòn hay là? Dạ. Bà xã quê là xã quê Cần Thơ. Dạ, quê Cần Thơ. Này con thấy cái bữa con ăn ở đây á, con thấy cái mùi bún bò Quế đây rất là đặc biệt. Hình như là có bỏ quế ở trong cái nước lèo đúng không chú? Rất là thơm cái mùi quế. Đây. À, cái chả này to. Trước khi ăn có tô bình thường là tô 38.000 thôi à. Đấy. Giò, đó, cục giò bự. Gọi vô đến nóng rồi ra ăn nó thích. Dạ. Út lên con. À, con này quen á. Đó. Ngập tô rồi đó, thì sẽ tái nữa đúng không chú? Tái mà ăn thêm mà mình có thêm không? Đặc biệt là không có tái. À, đặc biệt là không có tái. Thì tái thì người ta không biết ăn. Dạ. Bỏ tái vô lên cái nước nó đỏ nó đục đục. Vậy là tô đủ rồi đúng không chú? Đây là đủ rồi. À. Là có cái bắp mà Giò, chả tròn, chả cây. dạ. Còn ví dụ ai muốn ăn như tôi đặc biệt mà đầy đủ Tô đặc biệt mà hết trơn là 80.000. 80.000. Là gân, tái. Ồ. Người ăn lắm. Dạ. Người ăn không hết, ăn không nổi. Dạ. Thì tú là tô này chứ ăn đâu có hết vậy. Dạ. Uống nước lèo. À, và tô xịn sò nhất là 80.000. Cái dĩa đây là con để bàn ấy. Bữa buổi tối á, mà bữa đứng này là thể thấy là cô á, làm cái sa tế buổi tối nữa. Đây là giá cả nhà. Để Phú nhìn lộn, nó 53, 58. Ngồi chờ thôi quá. Trả lại.
Rồi xong rồi cả nhà ơi, thì hồi nãy quên hỏi một cái thông tin đó là có bán Tết hay không. Thì chú có chia sẻ là chú bán đến 30 lộn, nghỉ 30 mùng 1, Tết vẫn bán, tức là mùng 2 từ 7 giờ đến 12 giờ đêm là vẫn bán buổi tối đó. Thì bây giờ chắc là Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà, cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức tô bún bò Quế Thanh Mai nha. Giá thì nãy cả nhà cũng có thấy rồi đó, thì có 38, 43, 48, 45. Thì sẽ có một cái số loại như là thịt bò tái, là chỉ là tái không là 43.000. Cái này cả nhà ăn cái nào mình hỏi kỹ một chút xíu nha. Đây là tô 58.000, là nạm bắp và 2 cái loại chả và một cục giò to. Đây là cục giò. Nguyên một cái khoanh luôn. Đây rồi, để cho cả nhà hình dung thì cái tô 38.000 nó sẽ như vậy. Thì Phú có gọi mà không có lấy nước lèo đó. Thịt cũng nhiều lắm, 38.000 ăn là nó cũng no lắm đó cả nhà. Rồi bữa tối đó Phú ăn nó cũng khá bất ngờ khi mà thấy cũng thịt khá là nhiều đó. Và cái xớ thịt ăn rất là chất lượng. Đây, cái sắc nè. Đó, và 2 miếng chả. Đấy, tô 38.000 bình thường vậy thôi. Ok. Cái gì? Từ từ. Đây là ủ sa tế. Tại chưa có nếm nước nên chưa có bung nó ra. Ây da, sa tế này bữa tối làm, bắt cái chảo mà làm ở ngoài á. Hôm bữa thấy tự làm. Xăng thôi là rồi, nước lèo nha. Cái lị nước lèo ở đây á, nấu khá là đậm đà. Hôm bữa là Phú ăn buổi tối thì cái vị nó sẽ, cái hậu nó sẽ nó thiên về ngọt hơn một miếng, mà bây giờ muốn ăn thì nó lại vừa. Có thể là do buổi sáng nữa, buổi sáng chúng ta cái miệng chúng ta lạc thì chúng ta ăn như vậy chúng ta cảm thấy vừa. Và đặc biệt là có cái mùi quế, ở đây có cái mùi quế rất là thơm luôn. Còn cái vị ruốc á thì bữa cũng có hỏi cô là cô có bỏ ruốc hay không, thì cô có chia sẻ là cô có bỏ, nhưng mà cô có cách làm của cô để mà không có cái mùi ruốc ở trong đó. Tức là nó vị có, mình ăn cứ mình cảm nhận kỹ lắm mình mới được nếm được cái vị ruốc đó. Cô quen cái vị ruốc đó cả nhà. Rồi bỏ rau vô nha. Rau giá đầy đủ. Giá đây thì nó cũng có thể nó trên một tí xíu á, nhưng mà về cái chất lượng tô bún thì nó cũng có bẹp bỏ thêm luôn nè, bẹp ăn ấy nhiều ấy. Tế để làm đúng không? Đây có lẽ hợp vị mình cho nên mình nói, tại thực sự là tôi không có đạo món này, chỉ có bạn mèo đạo món này thôi. Đạo bún bò Huế. Đủ chưa? Đủ sắc đỏ cam của sa tế chưa? Nửa muỗng nữa. Chưa đủ rồi bỏ thêm cho okay. Cho nó đúng cái tính chất của bún bò Huế. Rồi ăn được không ta? Mình có ăn được không? Sợ quá. Quá sợ. Cũng nhiều á. Cái này là kia tô 80.000 ăn cũng đủ rồi. Cái lộn, không nổi. Đây là cái chả. Cái chả 8.000. Chả ở đây to hơn.
thật nha. Không, những cái sớ thịt ở đây nó đều có một chút gân đó cả nhà. Cảm giác ăn cái sớ thịt ở đây á, nó dày thịt, cảm giác nhai nó săn cái thịt nữa. Đó, miếng thịt ngon lắm. Ở trong ăn miếng nữa rồi mình làm một miếng thịt nữa nha. Không bỏ thêm, chưa có cay đỡ. Mình bỏ nhiều nữa, ai mà thích ăn cao bỏ nhiều nữa ha. Đây, cá tròn. Cái chả ở đây á, ăn nó sẽ không có cái độ giòn như cái chả tròn này nè. Cảm giác như cắn thịt vậy đó nha. Nó thơm, cái vị nó rõ. Cay. Nhắm này, nhắm một lần nữa. Em chả cay cao 1m8, siêu mẫu, hơi ốm. Phần vòng 3 thì khá đầy, đầu thì nhỏ. $8.000 cho một cây này, khá là bự. Bé bự rồi, nó bự. Rồi, mình sẽ cầm thôi. Trước khi ăn cục giò thì bữa Phú có nói là chia sẻ về cái vấn đề YouTube á, mà Phú quên chia sẻ cho cả nhà, bữa nay cũng chia sẻ luôn. Tại vì đôi khi cả nhà sẽ thấy nếu mà là mọi người là ai mà ngày nào cũng xem á thì sẽ đôi khi sẽ bị trùng một số món lại, thì cũng mong cả nhà thông cảm. Tại vì do tụi mình phải thích nghi theo YouTube nó yêu cầu tụi mình, không phải yêu cầu nữa, nói chung là buộc phải làm như vậy thì YouTube nó mới đánh giá cái kênh mình nó tốt hơn. Cho nên nó sẽ, với lại thậm chí là mình phải bắt đi tìm những cái nơi mới nó mới cập nhật á, để mà mình cập nhật sớm. Cho nên nhất là cái món bánh tráng thì cả nhà cũng có thấy, thì bánh tráng thì thường là được nhiều người quan tâm hơn, với lại bánh mì thì cái view nó cao hơn, cho nên là tụi mình quay để đôi khi là cái nó bị giảm do những cái tác động bên ngoài như là ấy, thì mình phải quay những cái món đó để mình kéo view lên lại. Thì mong cả nhà thông cảm việc đó là ủng hộ tụi mình nha. Đây là một chia sẻ thiệt. Những cái khó khăn khi làm YouTube. Nói theo kiểu đó là đơn giản đúng không? Đơn giản. Còn nếu mà nói theo cái kia thì thôi. Nói nếu mà phức tạp sâu xa hơn thì nó hơi hẹn các bạn qua Tết đúng không? hơi khó. Rồi. Chan cái gì lên đi vợ? Chan cái gì giờ? Biết sa tế lên không vợ? Sa tế đáp ứng nhu cầu. Cục giò này là sạch sẽ, nó không có bị để sôi. Rồi.
Sạch sẽ nha, không có lông tơ nha. Đây, sẽ luôn, nhổ sạch sẽ ngon lành luôn. Đi ăn tối ngày đi soi lông. Thì có người có khán giả cũng có từng comment như vậy, nhưng mà tại vì mình thấy á, có nhiều người thì coi thường quay á, cũng phản hồi là ở chỗ còn số vậy, cho nên mình cũng sơ kỹ luôn để cho ai để mọi người có thể tham khảo thiệt là kỹ, đầy đủ chi tiết hết để có thể dễ lựa chọn hơn. Chứ lỡ giống như mình không có soi cái thích món bún bò Quế mà bắt đầu tới ăn thì mới phát hiện trời, cái cục dòi nó bị vậy, nó làm mình mất ngon. Có những người kỹ tính thì là khó tính hơn một tí xíu về ăn uống. Nó là 7 giờ 12 giờ thì cái xe này không phải dân vừa ha cả nhà, kêu tình. Với cả nhà nha. Đó, cùng nhìn lại đây là tô 38. Ok, nói chung là sáng ngày hôm nay nhẹ nhàng với tô bún bò Quế vậy thôi, cũng không nhẹ nhàng, 53.000 nhưng mà cái tô gọi là ba cha bứ. Nên đối với Phú là ăn thì là no tới cũng chắc tầm 1 giờ rồi Phú mới ăn tiếp được á. Rồi, thì hương vị ở đây tô bún bò Quế này rất là đậm đà. Ai đã từng ăn ở tiệm ở xe bún bò Quế Thanh Mai này thì cho Phú cảm nhận để mọi người tham khảo hơn thêm về hương vị nha. Giá đây thì sẽ nhỉnh ở một số chỗ, nhưng mà về những cái thịt đó, thì cả nhà nãy giờ cũng có thấy đó, thì được sắc rất là chất lượng, và cái thịt ăn cảm giác nó cũng rất là ngon, và cái thịt nó săn. Thịt ở đây thì nó sẽ không phải là dạng mềm dễ nhai, nhưng mà cái nạm bắp gì nọ thì mình sẽ cảm giác cắn nhai nó sật một tí xíu, rất là đã. Như mà riêng cái giò là mềm nha, và đặc biệt là nước lèo là có mùi quế. Ai mà kỵ cái mùi quế thì chúng ta tham khảo kỹ để không có bị là lầm lẫn cái mùi đó, để tới ăn rồi bị không quen vị nha. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những clip hấp dẫn kế tiếp. Hơi tiếc là lại xe không có bày nhiều thịt để cho nó thiếu hấp dẫn nha cả nhà.